kia để xuống làm nó ra. hả? Đủ. Từ béo rất rồi bây giờ. Nó hạ bớt xuống đi á. Cái đầu ngắn cho nằm dưới á. Cái đầu ngắn nằm dưới. À đúng thế luôn á. Sắt cái nằm dưới hả? Không, cái sắt nằm trên. Sắt nằm trên không có sắt cái nằm dưới luôn. Nhưng mà quay ngược ra ngoài nha. Anh ơi quay ngược ra ngoài nha. Quay cái đầu sắt về phía mình nha. Sắt nằm dưới và quay ngược phía mình nha. À đúng rồi, ok, bỏ xuống. Hạ xuống từ từ được rồi. Đây em bỏ xuống chỉnh tay. Thằng nhẹ mà tay. Xuống đi, hạt xuống đi. Đây đi đúng á, đây chỗ giờ này giữa rồi. Giữ cái này là ép này là